Sunny và mẹ chào các bạn. Đã đến giờ mẹ đọc truyện cho Sunny nghe rồi. Hôm nay chúng ta sẽ đọc thêm 2 câu chuyện để xây dựng lòng tự tin nhé các bé. Câu chuyện đầu tiên, ông chúa. Ngày xưa, có một vị vua có 3 người con trai. 2 vị hoàng tử đầu khi đã trưởng thành muốn đi ra ngoài thám hiểm, nhưng rất lâu sau không thấy quay về. Vị hoàng tử út quyết định lên đường đi tìm 2 người anh. Đi được chẳng bao lâu, mấy anh em đã gặp lại nhau. Tức thì cả 3 anh em cùng nhau đi tiếp về phía trước. Trên đường đi, họ trông thấy một con vịt. 2 người anh muốn bắt vịt đem quay lên ăn, nhưng hoàng tử út đã ngăn cản 2 anh của mình. Sau đó, 2 người anh lại muốn bắt ông chúa, nhưng cũng bị người em ngăn lại. Cuối cùng, họ đến trước một tòa cung điện nguy nga. Trên tấm bia đá trước cửa cung điện viết 2 việc cần làm để cứu hoàng cung đang bị phù phép và cứu nàng công chúa đang chìm sâu trong giấc ngủ. Việc thứ nhất là trước khi mặt trời lặn phải tìm thấy chiếc chìa khóa vàng ở dưới đáy hồ trong rừng sâu. Nếu không làm xong, người đi tìm chìa khóa sẽ bị biến thành đá. 2 người anh vội vàng đi ra hồ tìm chìa khóa, nhưng kết quả là đều bị biến thành đá. Cuối cùng đến lượt hoàng tử út. Chú vịt con được chàng cứu lần trước đã đến giúp chàng lặn xuống đáy hồ, ngậm chiếc chìa khóa vàng mang lên. Việc thứ hai còn khó hơn rất nhiều. Sau khi vào được trong cung, chàng phải nhận ra nàng công chúa nào đã ăn mật ong trong số 3 nàng công chúa đang ngủ. Ông chúa được hoàng tử út cứu lần trước đã bay đến đầu trên môi một nàng công chúa. Không chần chừ lâu nữa, hoàng tử út nhận ra ngay nàng công chúa cần tìm. Phép thuật được hóa giải, toàn bộ hoàng cung cùng 3 nàng công chúa đều được giải thoát. Sau đó, hoàng tử út kết hôn với nàng công chúa và lên làm vua. Câu chuyện đầu tiên đã hết rồi. Nào chúng ta cùng nghe câu chuyện thứ hai nhé. Câu chuyện thứ hai, búp bê hồ lô. Ngày xưa, trên một ngọn núi có một bà lão rất đổi hiền từ. Bà có một người con gái xinh đẹp và tốt bụng, cả nhà đều gọi cô là Xuân Tỷ. Một ngày nọ, Xuân Tỷ đã cứu một chú chim yến nhỏ bị thương bên vách núi. Cô mang chim yến nhỏ về nhà, chăm sóc cẩn thận cho đến khi vết thương của chim nhỏ hoàn toàn hồi phục mới thả nó quay về với thiên nhiên. Chim yến nhỏ để đền đáp công ơn của Xuân Tỷ đã tặng cô một hạt quả hồ lô. Xuân Tỷ đem hạt hồ lô gieo xuống đất. Không lâu sau, cây đã mọc ra một quả hồ lô lớn. Xuân Tỷ vừa hái quả xuống thì từ bên trong một chú búp bê mũm mĩm nhảy ra. Mọi người gọi cậu là búp bê hồ lô. Búp bê hồ lô có thể ca hát, nhảy múa, đùa giỡn khiến bà lão và Xuân Tỷ vui cười cả ngày. Hơn nữa, cậu cũng rất hiểu biết. Xuân Tỷ rất yêu mến cậu. Có một ngày, đột nhiên không thấy Xuân Tỷ đâu. Búp bê hồ lô và bà lão lo lắng đi tìm khắp cả ngọn núi, nhưng cũng không sao tìm thấy. Họ khóc nức nở vì lo lắng cho Xuân Tỷ. Sau đó, một chú bướm nói với búp bê hồ lô rằng chú ta trông thấy Xuân Tỷ bị đám yêu quái trên núi bắt đi rồi, mà đám yêu quái đó rất hung ác, thường xuyên bắt những người dân quanh đây. Để cứu Xuân Tỷ, búp bê hồ lô dũng cảm trèo lên đỉnh núi, đứng trước mặt yêu quái mặt xanh. Cậu quát to: "Yêu quái, hãy mau thả Xuân Tỷ ra ngay!" Tên yêu quái tức giận, định giẫm bẹp búp bê hồ lô, nhưng lại giẫm phải đám cây gai đã được cậu chuẩn bị trước đó. Tên yêu quái ôm chân kêu đau thảm thiết. Búp bê hồ lô nhanh chóng nhân cơ hội đó nhảy lên tường thành. Tên yêu quái định đạp đổ bức tường thành khiến búp bê hồ lô ngã chết. Nhưng kết quả là cậu đã nhanh chóng nhảy phóc xuống đất, còn tên yêu quái lại bị chính bức tường thành đạp đổ đè chết. Búp bê hồ lô thông minh, dũng cảm đã cứu thoát được Xuân Tỷ. 2 chị em vui vẻ tung tăng trở về nhà. Và câu chuyện búp bê hồ lô đã hết rồi. Mẹ và Sunny hẹn gặp các bạn vào tối ngày mai lúc 9 giờ nhé. Good night.